Bức ảnh của hộp sọ xác ướp bí ẩn nổi bật trên màn hình TV 65 inch bên trái trong phòng thí nghiệm nhân chủng học vật lý. Trên màn hình bên phải là khuôn mặt của người đàn ông vô danh, chủ nhân của hộp sọ, được mô phỏng bằng chương trình 2D. Trưởng phòng thí nghiệm đang cúi xuống trước bàn khám nghiệm để bắt đầu phân loại xương của các nạn nhân vụ tai nạn máy bay, còn 7 thi thể chưa được xác định danh tính. Dù một số thi thể có thể không trở về nhà với đầy đủ các bộ phận và không chắc chắn rằng các mảnh xương còn lại có đủ cho 7 thi thể hay không, vì số lượng xương hiện có quá ít do bị hư hại từ vụ nổ và va chạm. Tuy nhiên, với vai trò là nhà xác định danh tính, Dr. Bua có thể nói rằng cô đã làm hết sức mình. Bua ngồi nhìn đống xương trên bàn, xen kẽ với hình ảnh trên TV. Cô không thể tập trung làm việc trong vài ngày qua vì câu chuyện về hộp sọ bí ẩn cứ lởn vởn trong đầu. Phinia không nói gì nhiều hơn, có lẽ cô ấy đang tìm cách để có thêm thông tin thay vì chờ đợi từ cảnh sát. Bua không muốn nghĩ đến trường hợp xấu nhất, nếu ai đó cố tình làm ra và thi thể này đến từ đâu. Vì chỉ có một mảnh xương nên không thể tìm ra câu trả lời, nhưng nếu thi thể của người đàn ông vô danh này bị đánh cắp từ đâu đó hoặc trong trường hợp tồi tệ nhất là bị mang đến bằng cách không tự nhiên, nếu xét từ xương hàm dưới bị gãy và biến dạng khá nhiều. Thông thường, việc gãy hoặc biến dạng xương hàm không dễ xảy ra nếu không bị va đập mạnh. Khi sử dụng chương trình mô phỏng khuôn mặt để tính toán, có sự lệch về phía phải từ vết gãy bên trái khoảng 1 cm của xương hàm dưới. Đúng là có thể xảy ra khi di chuyển nhưng cũng có khả năng bị tấn công trước khi chết. Dr. Bua thở dài khi nghĩ đến điều này, dù hộp sọ xác ướp này được tạo ra với mục đích gì, có vẻ như nó đã được lấy một cách bất hợp pháp. Đây có thể là ví dụ cho câu nói của giáo sư rằng ngay cả sự yên bình của người đã khuất cũng bị cướp đi. Loài người này đã trở thành gì mà chúng ta tiến hóa hơn các loài khác để làm những điều này với nhau? Thật đáng thương. Phinia cố gắng tập trung để bắt đầu công việc xác định danh tính nạn nhân vụ tai nạn máy bay một lần nữa. Cô ấy cầm lấy xương chậu chưa xác định chủ nhân, bắt đầu đo kích thước. Nếu quan sát bằng mắt từ góc độ của xương mu, supubic angel, cả trái và phải lớn hơn 90 độ, có thể biết đó là của nữ giới. Chuyến bay định mệnh này có danh sách hành khách ghi rõ là nữ giới, tổng cộng 3 người. Một người đã được xác định tại hiện trường vì thi thể không bị hư hại nhiều và khuôn mặt vẫn có thể dùng để xác nhận danh tính. Còn lại 2 người vẫn đang chờ. Vấn đề là xương chậu được tìm thấy và có vẻ là của nữ giới tại hiện trường chỉ có một mảnh. Điều này có nghĩa là sẽ có một phụ nữ không trở về nhà với đầy đủ các bộ phận, điều mà Bua không thích nhưng cũng hiểu rằng công việc nhân chủng học pháp y là như vậy. Dù sự thật tìm thấy từ công việc đôi khi khiến cô cảm thấy buồn. Sau khi đo góc và kích thước cũng như chụp ảnh xương chậu, tiếp theo là xương cánh tay. Với kích thước lớn, dày và chiều dài ước tính bằng mắt, cô nghĩ rằng đó có thể là của một người đàn ông cao lớn. Cái sự thật rằng tại sao hộp sọ của xác ướp lại ở trên chiếc máy bay này vẫn là câu hỏi lớn nhất đối với cô ấy. Có thể lớn như câu hỏi tại sao chiếc máy bay thuê bao hướng đến Paris này lại kết thúc bằng một thảm kịch. Câu hỏi tiếp theo là tại sao chỉ có hộp sọ đi cùng chiếc máy bay này và phần còn lại đã biến mất ở đâu. Phinia từng nói rằng nếu có giao dịch mua bán, cả cơ thể sẽ có giá cao hơn, có thể tăng từ việc bán một mảnh lên gấp 10-20 lần. Hơn nữa, không ai muốn tách rời các mảnh để bán vì giá sẽ giảm rất nhiều. Nhưng ai sẽ điên rồ đến mức mang cả xác người lên máy bay để bán chứ? Càng nghĩ càng có nhiều câu hỏi xuất hiện. Chỉ trong chốc lát, người phụ nữ mà Bua vừa nghĩ đến đã bước qua cửa với vẻ mặt căng thẳng, tay cầm một số tài liệu. Phinia không thèm ngẩng đầu lên nhìn lối đi, cô ấy chỉ cúi đầu đọc nội dung trên tờ giấy trong tay. Có chuyện gì mà xuống đây vậy, bốt? Cảnh sát có gửi tin tức gì không? Không có gì thêm, ngay Bua trả lời. Nhưng dù sao họ cũng không thể nói nhiều với chúng ta vì đang trong quá trình điều tra. Về khuôn mặt của người đàn ông vô danh mà chúng ta đã báo cáo, vẫn chưa có gì cụ thể. Hơn nữa, tôi phải gửi hộp sọ của xác ướp cho cảnh sát rồi. Bây giờ nó là bằng chứng trong vụ án người mất tích. Cô có muốn xem gì không? Nếu không, tôi sẽ nhờ giáo sư làm thủ tục giữ lại rồi gửi lại cùng với thi thể cuối cùng. Cô đã làm bản sao rồi mà, nhưng nếu giữ lại được thì cứ giữ lại để kiểm tra thêm. Phinia nói với giọng điềm tĩnh. Tôi vẫn còn băn khoăn về xương sườn bị mẻ đó. Trên chiếc máy bay đó đã xảy ra chuyện gì trước khi rơi? Bua đặt câu hỏi. Có thấy dấu vết tương tự trên các mảnh xương khác không? Finn hỏi. Chưa thấy gì. Tôi còn thắc mắc về hộp sọ của xác ướp nữa, hộp sọ ở đây rồi phần còn lại ở đâu?
Đúng vậy. Buseya đồng ý. Sáng nay, tôi đã thử tìm thêm thông tin về hành khách trên Internet. Có nhiều người rất thú vị. Phinia nói, sau đó đưa tài liệu trong tay cho người kia đọc một cách háo hức trong khoảng 3-4 phút. Ồ, có cả doanh nhân và người buôn bán đồ cổ. Bua nhận xét. Tôi đang nhờ bạn kiểm tra xem trong tuần xảy ra sự cố, Paris có triển lãm hay sự kiện gì không mà những người này sẽ tụ tập. Phinia nói. Cô biết không, khi thấy tên và nghề nghiệp của họ cùng với bằng chứng chúng ta tìm thấy, tôi nghĩ đến gì không? Người được hỏi chỉ lắc đầu. Chợ đen. Sau đó cô ấy dựa vào tủ đựng dụng cụ phía sau. Khi ở đó, người đầu tiên liên hệ sẽ là môi giới. Những người này sẽ biết tin tức nhanh hơn ai hết. Sau đó họ sẽ liên hệ riêng để đề nghị giá. Đôi khi họ còn quen thuộc với công nhân ở đó nữa. Nếu ở cùng một chỗ nhiều tháng, cô sẽ thấy mặt họ mỗi tháng. Buseya nhìn vào mặt người kia trước khi đứng nghe chăm chú. Đôi khi những thứ mất tích từ công trường không phải là do trộm đâu. Nếu công nhân nào biến mất cùng với đồ vật, thì chính là người đó. Nếu những xác chết được mua bán này còn sống, nó sẽ không khác gì buôn người. Nhưng thế giới thật trớ trêu, khi chết lại được định giá cao hơn khi sống. Cuộc sống của con người đến thời đại này thật vô giá trị. Bua nói một cách lơ đãng, sau đó thở dài nặng nề. Người chết cũng không tha. Phinia nói thêm. Đó là bản sao mà cô đã làm đúng không? Phinia chạm vào hộp sọ mà cô ấy đã nhờ Bua làm bản sao và hàm dưới bị biến dạng đã được chỉnh lại. Dùng gì để làm? Cô ấy hỏi khi thấy bản sao có màu trắng sạch hơn bản gốc. Cao su để làm khuôn. Phinia nói, người kia gật đầu đồng ý. Tại sao lại đặt lên giá đỡ? Để dành khi có hứng thú nghệ sĩ muốn tạo khuôn mặt. Ha ha. Phinia cười và ánh mắt sáng lên. Muốn xem quá. Chỉ để dành thôi, Dr. Phinia. Bây giờ chưa có thời gian. Bua nói với giọng cộc cằn. Đừng có làm mặt phấn khích, cô đi khắp nơi chắc thấy chán rồi. Ai nói vậy? Phinia cãi lại. Tạo khuôn mặt 3D từ hộp sọ không dễ tìm thấy đâu, vì bây giờ họ dùng hologram hết rồi. Kỹ năng và sự kiên nhẫn, nó làm cho loài người chúng ta tiến hóa và thích nghi liên tục. Giống như cô nói, bộ não phát triển và thông minh hơn, nhưng cũng lợi dụng nhau nhiều hơn. Bua nói. Đúng như cô nói. Tin nói cười không thể phủ nhận. Thực ra, tôi hiểu giáo sư nên quyết định quay lại. Câu nói đó khiến Bua nhìn người kia một cách đầy đủ qua cặp kính vuông. Nếu giáo sư biết chắc sẽ rất vui. Tin nói trước khi cười. Kiến thức có thể tìm thấy, nhưng người coi trọng kinh nghiệm hơn danh tiếng học thuật hoặc tiền bạc, từ những gì tôi đã gặp, khá hiếm trong thời đại này. Sau đó cô ấy quay sang Bua. Thực ra còn có lý do khác nữa. Tôi cảm ơn cô đã quay lại, Phinia. Bua đột nhiên nói với nụ cười. Tôi cũng vui vì đã quay lại. Tiếng cửa mở khiến hai người phụ nữ quay lại công việc trước mặt. Phan bước qua cửa với tập tài liệu trong tay. Phinia. Phan gọi Phin. Thấy An nói cô ở đây. Giáo sư không có ở đây, tôi cần chữ ký của cô. Trước khi đưa tài liệu cho người kia, người đã tháo găng tay phải và nhận lấy. Cô định vay tiền à? Bua nói. Dùng chữ ký của Phinia bảo lãnh được bao nhiêu tiền không nhiều đâu. Có gì buồn cười sao, bai Bua a? Phin đáp lại ngay lập tức. Vậy chuyện đi Đức thế nào rồi? Hay muốn đi chỗ khác, để tôi xem cho. Phinia hỏi Phan trong khi cúi xuống đọc tài liệu. Sau đó, cô ấy tìm bút nhưng nhận ra mình không mang theo. Cô ấy liền chạm vào vai Buseya khiến người kia quay lại. Cho mượn bút chút. Sau đó, cô ấy chỉ vào chiếc bút gắn trên túi áo khoác trắng dài của Bua. Đang đeo găng tay, bần đấy. Chủ nhân của chiếc bút nói, khiến người mượn phải tiến lại gần và lấy từ phía sau túi áo, làm Phan nhướng mày trước sự thân thiết của hai người bạn. Lần sau tự mang theo đi. Bua trêu chọc. Mượn chút mà làm như tiếc. Phinia nhìn quanh trước khi cúi xuống ký tên vào tài liệu. Phan đứng nhìn hai người bạn cùng lớp với sự quan tâm. Không đi nữa, bạn trai không cho đi.
Phan trả lời câu hỏi trước đó. Nên đang nghĩ chọn Đức hay chọn bạn trai. Bạn thân của Bua nói như đùa nhưng không có vẻ gì là hài hước. Thì chọn Đức rồi tìm bạn trai mới ở đó. Bua gợi ý. Tốt đấy, Bai Bua, lời khuyên của cô rất hữu ích, tạo ra sự rạn nứt, làm tan vỡ gia đình người ta. Phinia nói bâng quơ với Bua. Phan không giống cô. Bua đáp lại. Đi bao nhiêu nơi mà không thấy ai. Thật sao không ai thật à? Nghĩ kỹ trước khi nói. Không biết cô thế nào. Tôi sống như các cô chắc tốt hơn. Phan, người đang nghe cuộc trò chuyện của hai người bạn, nói. Sống như chúng tôi là sao? Busea hỏi trong khi nhận lại bút từ người mượn và gắn lại vào túi áo khoác trắng dài. Sống đen độc thân. Đừng gộp tôi với Phinia. Bua nhanh chóng đáp lại trước khi người bị nhắc đến quay lại nhìn với ánh mắt giận dữ. Nếu bỏ lỡ người này, tôi nghĩ cô sẽ không có con nữa đâu, Phan. Tuổi sẽ quá lớn đấy. Phin nói với sự quan tâm. Ý tôi là nếu cô có kế hoạch. Có cũng tốt, không có cũng tốt, thời nay. Bạn cùng lớp của cả hai nói và nhún vai. Các cô không có cũng không sao. Tôi đã nói đừng gộp tôi vào. Bua nhắc lại lần nữa. Và tại sao cô lại bắt chước? Phinia có thể không ai quan tâm. Thật sao? Người bị nói đến đáp lại. Cô thực sự nghĩ vậy, Bai Bua. Lời trêu chọc của Bua và phản ứng của người kia khiến Phan nhìn cả hai với sự tò mò. Tôi chỉ nói những gì tôi thấy. Bốp. Này, đừng có mà. Bua hét lên khi bị Phin đánh vào vai, trước khi cô dùng chân đá vào ống chân của Phinia để trả đũa. Bai Bua. Cô bắt đầu trước. Trước khi Busea cầm chiếc búa cao su đặt cạnh cái đục vừa tay trên bàn khám nghiệm và chỉ vào người kia, sẵn sàng đối đầu với Phinia, người đang chống tay vào hông và chỉ lại. Này, tách ra đi. Phan, người có nhiệm vụ hòa giải từ thời học, nhanh chóng nói. Bua, lùi lại. Nhưng cô ta bắt đầu trước. Bua cãi lại và quay lại nhìn đối thủ. Cô chọc tức tôi trước, Bua. Cãi nhau nhiều, cẩn thận sẽ thành đôi đấy. Phan nói với giọng điềm tĩnh trước khi thấy hai người bạn cùng lớp nhìn nhau bối rối. Cảm ơn, Dr. Phinia. Ai thành đôi gì chứ, đã nói đừng gộp tôi vào. Tiếng của Bua vang lên khi Phan đang rời khỏi phòng thí nghiệm. Im ngay, Bai Bua. Phan nghe tiếng của Phinia khi bước ra ngoài.